ở nhà nó không chảy. Mắc một cái dạng dài nhỉ? Chảy nhưng mà nhiều hơn nhỉ? Chưa hay tí đấy. Nhà ăn chưa? Đi bộ. Đi về đi. Có chứ. 5 phút thôi mới được. Để em hơi cái gì là được rồi. Thế đi đi tí quay lại lấy. Không thôi, tí nữa về cháu quay lại nó cũng sống một lần nữa mà. Mấy nghìn ba triệu. Phải nút đấy không? Lại quẹt tiếp này. Em biết rồi, anh cứ đi để. Đi đâu? Đi đây. Wow, rồi. Đây không đây. Đây đóng à? Thôi rồi, ra đi ra. Các bạn bao nhiêu năm người ta không biết thì sợ. Của hai bố con. Con ngọn đi sắp rồi thôi. Đến đầu tiên này. Techcombank cá nhân.
chặt không? Về phải chặt đi, không về quay nó. Mình về chặt với vợ. Dao của mình đó. Dao của nhà hàng. Bác chân giỏi ba chỉ. Đấy, giò ba lạng bao nhiêu giò? Ba lạng chân giò cái lạng sườn. Thế không cần gói cái đấy nữa để chặt luôn cho bác đấy. Cơm chín rồi chạy về mua về cơm. Mày sợ nó gặp dọc đường có đói ha. Cái này hơi nặng một tí nhé. Xiên này hơi nặng. Nào ăn thử nào. Đúng rồi, nào ăn thử nào, ăn thử nào. Chân giò được rồi. Chất lỏng thôi, ăn nó mềm hơn. Mềm hơn. Thì em 70.000 cả chân giò cả ba nhé. Đấy nhá. Em chỉ để đơn cho chị nhé. Mẹ nhá. Ghét lắm cơ. Buộc cái chặt chặt ra. Mãi thì đừng có buộc nữa. Cắt là không ra. Hồn. Techcombank đã nhận 70.000. 240 em mà bố 8 lạng. Techcombank đã nhận 240.000 đồng. Hồn lắm. Ngon. Không mất cả ba. Ăn bắp em như nào đây? Bắp. Bán nào béo béo. Bắp làm gì béo? Bên này này. Bên này gì? Ba chỉ ngon đấy nhỉ. Ba chỉ.
còn hơn 100 ấy, nếu mà rẻ to ngoài ấy. Thì em có ăn rẻ nhỏ thì được, nhưng rẻ to ngoài thì có cái có được nửa cân rẻ rồi. cũng được chị ạ. Số chị bao nhiêu ạ? 0969 851 611 0969 851 611. Chị Bích dạo này rảnh đấy chị Bích? Rảnh bao rồi, lúc nào thích. Ê, ăn dạ dày thêm gì nữa không? Số đuôi bao nhiêu hả Hương ơi? Đi vào này. Lạc sườn có. Số đuôi nào bao nhiêu? 6668 đấy chị. Em nháy sang máy chị chưa? Số vừa thấy xong. 6668. Hả? 100.000 sườn hả? Vâng, 100.000 sườn được. Có Thái không? Đấy, lần sau ấy là số đấy cứ gọi. Thằng đi vào đây. Em lưu đây rồi. Lưu đây. Em chưa nó học ở cái trên này này. À thế. Nó thích ăn sườn, thế mẹ sẽ qua bác đây xem có mẹ mua luôn. Đúng rồi, phải nấu cơm. Để làm hàng. Để cứ đến tầm đấy thì qua. Thời muộn 6 giờ. Thời tiết này cái gì nó cũng ngon nhỉ. Ăn được ngon đấy, ăn được. Gì nó cũng ngon. Đứa này học giỏi lắm. 3 đứa con nó phải giỏi. Thế à? Có cái gì bao chỉ. Ai 60.000 ba chỉ, 60.000 lạc sườn. Sắp được rồi. Mấy phút nữa rồi. Được bên lạc nhá. 100 không? Nó bình thường thôi, không đáng lắm đâu. Đấy, đây cũng là sườn kìa. Hay là quá quá.